Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc một chiếc lót ly nhỏ nhỏ như thế này. Mình móc mẫu thì nhỏ như thế này thôi, còn các bạn cũng có thể tăng size để mình có một cái kích thước lớn hơn được nhá. Cái mẫu này mình tăng size không khó đâu, các bạn sẽ chỉ cần tăng cái hàng 2, hàng 3 mình tăng tiến tiếp tục thôi là được. Nguyên liệu mà mình sử dụng ở đây đó là sợi cốt tông Việt Nam 1mm và mình sẽ chập 2 sợi nhé. Kim móc là kim 2.5 ạ. Mình cần sử dụng đến kéo và kim khâu nữa. Hàng 1 các bạn sẽ quấn vòng quanh ngón tay để mình tạo vòng tròn ma thuật ạ. Mình sẽ móc lên 2 mũi bính. Móc một mũi nửa kép trung chân, chập 2 đây ạ, chập 2 nhá, thì đây là lần thứ 2 nhá, rồi chập vào làm 1 này. Mình coi đây như là một mũi chập 3 nhá, một mũi chập 3 trung chân, sau đó một bính, rồi các bạn sẽ móc giúp mình 6 lần mũi nửa kép chập 3 trung chân, sau đó một bính. Thì đây mình sẽ là móc lần thứ nhất này, nửa kép, nửa kép, nửa kép, chập vào làm 1, rồi một bính. Các bạn sẽ lặp lại thêm 5 lần nữa tương tự để đến hết hàng ạ. Mình sẽ có 7 hạt như thế này, 1, 2, 3, 4, 5, 6 và 7. Thì đến đây các bạn sẽ kéo cái sợi dây này lại để mình làm cho cái vòng tròn ở giữa này nó nhỏ lại. Rồi nối một trượt vào cái mũi chập đầu tiên. Là kết thúc hàng thứ nhất ạ. Hàng thứ hai các bạn sẽ móc là 2 mũi bính này. Mình móc thêm một mũi nữa vẫn vào cái chân mà mình vừa móc mũi trượt nhé. Ở cái hàng này thì cứ cái mũi chập 3 này hoặc là khoảng trống một bính này thì các bạn đều sẽ móc là 2 mũi kép vào một chân nhé. Thì đây là cái mũi chập, thì các bạn sẽ các bạn có thể cứ nhìn chân móc tiếp theo thì mình sẽ móc 2 mũi kép. Các bạn có thể móc vào khoảng trống một bính cũng được, móc vào chân mũi mà tùy theo các bạn quan sát cái nào dễ hơn. Như chỗ này thì các bạn có thể thấy là mình móc vào khoảng trống nó sẽ dễ hơn, thì các bạn có thể móc vào đó được nhé. Để tổng cái hàng này mình sẽ có tất cả là 28 mũi. Thì hàng thứ nhất mình có 7 mũi chập 3 và 7 mũi bính thì sẽ là 14 mũi. Thì có nghĩa là hàng này các bạn cứ móc 2 mũi vào một chân để mình nhân 2 lên có 28 mũi. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng ạ. Sau khi được 28 mũi kép như thế này nhá, tính cả 2 cái mũi bính bắt đầu mình coi là một mũi kép ấy, thì là sẽ là 28 mũi ạ. Thì các bạn sẽ nối một trượt vào cái mũi kép đầu tiên để kết thúc hàng thứ hai ạ. Sang hàng thứ ba thì hàng thứ ba các bạn sẽ móc là 2 mũi bính. Các bạn sẽ tăng tiếp 14 mũi để mình sẽ có là 42 mũi ạ. Thì các bạn sẽ móc giúp mình như thế này. 2 mũi này mình có 2 mũi bính này mình coi là một mũi kép. Thì vào chân mũi kép đầu tiên này các bạn sẽ móc 2 mũi vào một chân ạ. Hai mũi vào một chân, sau đó mình sẽ cứ lặp lại một kép vào một kép, sau đó 2 kép vào một kép. Thì bây giờ sẽ là một kép này vào một kép, sau đó thì là một cái mũi tăng là 2 kép vào một kép. Và mình cứ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng nhé. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một mũi trượt để kết thúc hàng này. Hàng thứ tư
mình sẽ móc là một mũi bính. Sau đó các bạn sẽ móc một đơn vào cái mũi kép đầu tiên. Mình cách ra 2 mũi kép, 1, 2, móc vào chân thứ 3, 7 mũi kép ạ. Hai, cùng vào một chân như thế này nhá. 3, 4, 5, 6, 7 ạ. Sau đó thì mình cũng sẽ cách ra 2 chân. Có một chân nó đang bị lấp như thế này thì các bạn chú ý là chân thứ nhất ở đây ạ. Mình có thể đếm từ điểm này 1, 2 thì sẽ móc vào chân thứ 3 là một đơn. Và tương tự như vậy thì mình sẽ lại lặp lại họa tiết như thế. Mình sẽ lại lặp lại họa tiết như thế là cách ra 2 mũi kép, mình móc vào chân thứ 3 7 mũi kép như thế này. Sau đó thì lại cách ra 2 chân và móc một đơn, lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì mình sẽ nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên sau khi móc xong 7 kép nhé. Và sẽ dừng ở đây ạ. Các bạn sẽ giấu chỉ thừa đi nhé. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong một cái chiếc lót ly nhỏ như thế này. Mình móc chập 2 nên sợi lên nó cũng khá là cứng ạ. Ở đường kính khoảng 7,5 cm. Nếu mà các bạn muốn làm nó lớn hơn ấy thì mình có thể tiếp tục tăng tĩnh tiến ở cái hàng thứ tư, tăng mũi tiếp tục. Ví dụ như ở hàng trước thì một mũi, sau đó đến một mũi tăng. Đấy ạ. Một mũi rồi đến một mũi tăng, thì hàng sau sẽ là 2 mũi rồi một mũi tăng, sau đó 3 mũi rồi một mũi tăng. Cứ mỗi một hàng các bạn tĩnh tiến lên một lần như một mũi như vậy để mở rộng nó ra. Sau đó mình sẽ móc cái hàng đường viền là được ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.